Cô Hồng xin chào tất cả các con. Hôm nay cô lại tiếp tục mang đến cho chúng mình một hoạt động rất thú vị đấy. Và ngay bây giờ cô mời chúng mình hãy cùng cô hát thật hay bài hát Mời lên tàu lửa nhé. Nào mời anh lên tàu lửa chúng mình đi, đi khắp nơi mà không thích sao. Nào mời anh lên tàu lửa chúng mình đi khắp nơi mà không mất tiền. Anh có đi không? Tôi đi. Anh có đi không? Tôi đi. Nào mời anh lên tàu lửa chúng mình đi khắp nơi mà không thích sao. Nào mời anh lên tàu lửa chúng mình đi khắp nơi mà không mất tiền. Anh có đi không? Tôi đi. Anh có đi không? Tôi đi. La. Chúng mình vừa cùng nhau hát bài hát Mời lên tàu lửa rất là hay đúng không nào? Và hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau thực hiện một bài tạo hình, đó là vẽ tàu hỏa. Để biết cách vẽ như thế nào thì cô mời tất cả chúng mình hãy cùng hướng mắt lên màn hình xem cô đã chuẩn bị những gì và vẽ như thế nào nhé. Xin mời các con. Để vẽ được bức tranh chúng ta không thể thiếu được một tờ giấy trắng. Tiếp theo đó là những cây bút màu thật là xinh xắn với các sắc màu khác nhau. Và bây giờ cô con mình sẽ cùng thực hiện vẽ tranh nhé. Cô Phượng sẽ chọn một bút dạ màu đen để vẽ những đường nét của tàu hỏa. Và bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau cầm bút bằng tay phải và vẽ cho cô 2 nét ngang để làm đường ray cho tàu hỏa chạy đấy. Tàu hỏa là phương tiện giao thông đường sắt. Chúng mình sẽ vẽ một đường ray thật là dài từ trái qua phải nào. Và tiếp theo chúng mình sẽ vẽ cho cô những nét xiên ngắn để tạo cho chiếc đường ray này được thêm đẹp và sinh động hơn. Thật đơn giản đúng không nào? Có đường ray rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục vẽ tàu hỏa nhé. Tàu hỏa thì sẽ có dạng hình chữ nhật ở các toa tàu. Và đầu tiên thì chúng ta sẽ vẽ một hình chữ nhật để làm đầu tàu. Và tiếp theo sẽ vẽ bánh xe dạng hình tròn. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ cho cô một hình chữ nhật nhỏ bên trong làm ô cửa sổ. Và phía trên đầu tàu sẽ có một ống khói. Rất là đơn giản đúng không nào? Sau khi vẽ xong đầu tàu, chúng ta sẽ vẽ các toa tàu. Các toa tàu cũng có dạng hình chữ nhật đấy. Và các bánh xe phía dưới cũng là dạng hình tròn. Thật đơn giản đúng không nào? Mỗi toa tàu chúng ta sẽ vẽ thêm 2 ô cửa sổ. Các ô cửa sổ có dạng hình vuông nhé. Và bây giờ là đến phần tô màu để trang trí cho chiếc tàu hỏa này thêm những màu sắc thật là đẹp. Chúng mình nhớ là cầm bút bằng tay phải và khi tô thì tô thật là gọn và tô đều tay nhé. Để bức tranh được đẹp hơn, cô Phượng vẽ thêm ông mặt trời này và một số đám mây để cho bức tranh thêm sinh động hơn đấy. Tên, vậy là bức tranh tàu hỏa của cô đã xong rồi, thật là đẹp đúng không nào?
Các con ơi, vừa rồi chúng mình đã được quan sát cách cô Hồng vẽ chiếc tàu hỏa rất đơn giản đúng không nào? Hy vọng rằng với những gợi ý của cô, chúng mình sẽ vẽ được những bức tranh thật là đẹp. Và chúng mình đừng quên quay video hoặc chụp ảnh lại sản phẩm gửi cho cô và các bạn cùng xem nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các con trong những bài học tiếp theo. Tạm biệt các con!